Bill, giả sử ngày mai có một thiên thạch đường kính 10 km lao thẳng vào trái đất, giống hệt thứ đã chết khủng long. Chúng ta có thể làm gì không? Nếu điều đó xảy ra, hậu quả sẽ khủng khiếp. Sóng thần cao hàng trăm mét, bụi mù bao phủ bầu trời nhiều năm, nhiệt độ toàn cầu sụt giảm, nền văn minh có thể sụp đổ. Nhưng may mắn thay, khoa học có vài phương án. Có ít nhất 6 giải pháp được NASA và các nhà khoa học nghiên cứu. Một số đã thử nghiệm thành công, một số vẫn còn nằm trên giấy. Tất cả đều phụ thuộc vào thời gian phát hiện. Ok, bắt đầu nào. Cách đầu tiên là gì? Kinetic Impact, tức là phóng tàu đâm trực diện vào thiên thạch để đổi quỹ đạo. Đơn giản nhưng cực mạnh mẽ. Chỉ một cú hút mà thay đổi được đường bay sao? Nghe nhỏ bé quá. Chỉ cần đổi vận tốc vài cm trên giây là đủ. Vấn đề là thời gian. Với thiên thạch cỡ 10 km, nếu phát hiện trước 20-30 năm, một cú đâm có thể cứu trái đất. Nhưng nếu chỉ còn 1-2 năm, cần nhiều tàu đồng loạt, thậm chí phối hợp hạt nhân. Như vụ GERT năm 2022. Một cú đâm nhỏ đã làm Dimorpho lệch quỹ đạo thật. Để tôi đoán, cái này gọi là tractor, tức kéo thiên thạch. Đúng rồi. Gravity Tractor nghĩa là cho một tàu vũ trụ nặng bay gần thiên thạch, rồi dùng chính lực hấp dẫn nhỏ bé giữa chúng để kéo quỹ đạo chậm rãi, nhưng cực kỳ chính xác. Nghe có vẻ thanh lịch, không phá vỡ thiên thạch. Nhưng kéo được khối 10 km thì cần bao lâu? Với vài km, cần 5-10 năm. Với 10 km, có thể phải 20-30 năm hoạt động liên tục. Phù hợp nếu phát hiện cực sớm. Nhược điểm chắc là phải duy trì tàu nhiều năm, tốn nhiên liệu và giám sát. Chính xác. Ưu điểm là an toàn, không lo vỡ thiên thạch thành mảnh nhỏ. Nhưng quá chậm để xử lý tình huống khẩn cấp. Rõ rồi. Nếu không thể kéo, thì ta phải bắn. Tôi tưởng là bắn laser cho thiên thạch tự bay đi à? Đúng. Laser Aplatino tập trung năng lượng cực lớn vào bề mặt, làm vật chất bốc hơi và tạo lực đẩy nhỏ nhưng liên tục. Một kiểu phản lực tự nhiên. Nghe giống rocket ngược, nhưng cần năng lượng bao nhiêu? Khổng lồ. Với khối 10 km, phải duy trì trong nhiều năm, thậm chí hàng chục năm. Cần hàng loạt trạm laser không gian hoặc trên quỹ đạo. Ưu điểm: có thể điều chỉnh lực đẩy chính xác, tránh phá vỡ thiên thạch. Nhược điểm: công nghệ phức tạp, chi phí cao, cần phối hợp nhiều thiết bị. Vậy chỉ hợp khi có chuẩn bị cực sớm. Nhưng nếu phát hiện quá muộn thì sao? Lúc đó chỉ còn phương án cuối cùng, hạt nhân. À đây rồi, đoạn Hollywood yêu thích. Cho nổ tung luôn. Không hẳn. Nổ stand-off, tức là kích nổ gần bề mặt. Sức nổ làm bốc hơi lớp ngoài và tạo xung lực đẩy. Như vậy thiên thạch lệch đi, không cần phá nát. Nhưng rủi ro là nó vỡ ra và một số mảnh vẫn lao xuống trái đất. Đúng. Đó là nhược điểm lớn nhất. Ngoài ra còn vấn đề pháp lý, môi trường và an ninh hạt nhân. Nhưng ưu điểm, năng lượng cực lớn, đủ hiệu quả trong vài năm cuối cùng. Nói cách khác, chỉ dùng khi không còn thời gian. Cực rủi ro, nhưng cực nhanh. Chính xác. Tuy nhiên, có một phương án mềm dẻo hơn, không phải một cú nổ, mà là cả bầy tàu nhỏ. Ý ông là đàn ông vũ trụ? Đúng, kiểu như vậy. Hàng chục, thậm chí hàng trăm tàu nhỏ cùng phối hợp, có tàu đâm, có tàu laser, có tàu khoan bơm phản lực. Sức mạnh tổng hợp tạo hiệu quả lớn. Ưu điểm, nếu một số tàu hỏng cũng không sao. Nhưng chắc điều phối phức tạp lắm. Rất đúng. Điều khiển hàng trăm thiết bị cùng lúc, đồng bộ trong nhiều năm, chi phí cũng khủng. Nhưng phương án này cực linh hoạt, có thể phối hợp nhiều công nghệ một lúc. Tức là một kiểu liên minh tàu vũ trụ. Nhưng tất cả vẫn phụ thuộc vào phát hiện sớm đúng không? Chính xác. Và đó là giải pháp số 6, phát hiện và phối hợp toàn cầu. Thế nếu chúng ta chỉ phát hiện muộn, vài năm trước va chạm thì sao? Gần như hết cơ hội. Tất cả các phương án từ Kinetic, Gravity, laser hay SWAM đều cần ít nhất 10-20 năm để hiệu quả. Nếu còn dưới 5 năm, chỉ hạt nhân mới có hy vọng. Vậy nghĩa là yếu tố sống còn là phát hiện sớm. Đúng. Cần mạng lưới kính thiên văn toàn cầu, theo dõi quỹ đạo chính xác,
chia sẻ dữ liệu quốc tế. Không một quốc gia nào đủ sức một mình. Chúng ta cần phối hợp toàn cầu. Vậy cứu trái đất không chỉ là công nghệ, mà còn là niềm tin và hợp tác. Chính xác. Càng sớm, càng nhiều lựa chọn. Chậm trễ, thì dù Elon có cả đội sản xuất cũng không đủ. Thú thật nghe xong, tôi vừa lo vừa lạc quan. Lo vì nguy cơ có thật, nhưng lạc quan vì khoa học đã có lộ trình. Và bài học lớn nhất, thời gian. Nếu chúng ta phát hiện 20-30 năm sớm, hầu như mọi phương án đều khả thi. Nếu chỉ còn vài năm, chỉ còn một con bãi hạt nhân. Nhưng để làm được, các quốc gia phải bỏ qua khác biệt và phối hợp. Chứ nếu chờ đến phút cuối, mọi thứ sẽ quá muộn. Đúng vậy. Cứu trái đất không phải là chuyện riêng của NASA, SpaceX hay bất kỳ quốc gia nào. Nó là trách nhiệm chung của toàn nhân loại.